Cà phê là một trong những thức uống được nghiên cứu nhiều nhất trong lịch sử y học hiện đại. Mỗi sáng có hàng tỷ người trên thế giới uống cà phê. Có người uống để tỉnh táo, có người uống vì thói quen, có người uống vì không uống thì đau đầu. Câu hỏi là liệu cà phê thực sự tốt cho sức khỏe hay chỉ là một chất kích thích khiến con người cảm thấy khỏe hơn tạm thời thôi? Để trả lời thì không nên dựa vào cảm giác cá nhân, mà chúng ta nên dựa vào các bằng chứng khoa học. Nói về khoa học thì nhiều người nghĩ cà phê đơn giản là caffeine. Nhưng thực tế một ly cà phê chứa hơn 1.000 hợp chất hóa học khác nhau. Trong đó những hợp chất quan trọng nhất gồm caffeine, chlorogenic acid, polyphenol, caffeine và cauio. Trong đó caffeine chịu trách nhiệm chủ yếu cho tác dụng tỉnh táo. Chlorogenic acid và polyphenol là những chất chống oxy hóa được nghiên cứu rất nhiều. Điều này dẫn tới một kết luận quan trọng, đó là nhiều lợi ích sức khỏe của cà phê có thể không hoàn toàn đến từ caffeine. Đây cũng chính là lý do mà cà phê đã khử caffeine vẫn cho thấy một số lợi ích trong nhiều nghiên cứu dịch tễ học. Thì một trong những tổng quan khoa học lớn nhất được công bố trên BMJ năm 2017 đã phân tích hơn 200 phân tích gộp trước đó. Nhiều lợi ích sức khỏe được quan sát rõ nhất ở nhóm tiêu thụ khoảng 300 đến 400 mg caffeine mỗi ngày. Nhưng mà đây chỉ là mối liên hệ mang tính thống kê, cho nên nó không chứng minh được rằng caffeine trực tiếp tạo ra toàn bộ những lợi ích đó. Người ta chỉ thống kê và người ta thấy như vậy thôi. Người ta không biết rõ cơ chế bên trong đó như thế nào. Nhưng mà có thống kê cũng coi như có bằng chứng rồi đó. Cũng có các nghiên cứu khác trên hàng trăm nghìn người cho thấy nhóm tiêu thụ khoảng 300 đến 400 mg caffeine mỗi ngày có nguy cơ tử vong do mọi nguyên nhân thấp hơn khoảng 17% so với nhóm không có sử dụng cà phê. Thì đây là một trong những kết quả được lặp lại tương đối nhất quán ở nhiều quốc gia. Tuy nhiên đây vẫn chủ yếu là bằng chứng quan sát thôi. Cũng chưa thể khẳng định cà phê trực tiếp kéo dài tuổi thọ con người. Trong nhiều năm đó thì cà phê từng bị nghi ngờ là gây bệnh tim. Lý do khá đơn giản thôi. Caffeine làm tim đập nhanh hơn và caffeine cũng làm huyết áp tăng nhẹ trong thời gian ngắn. Nghe có vẻ đáng lo. Nhưng khi theo dõi hàng trăm nghìn người trong nhiều năm thì kết quả lại khác. Nghiên cứu năm 2017 mà tôi đã đề cập trên cũng cho thấy khi theo dõi dài hạn thì mức tiêu thụ khoảng 300 đến 400 mg caffeine mỗi ngày liên quan tới nguy cơ mắc bệnh tim mạch thấp hơn khoảng 15% và nguy cơ tử vong do tim mạch thấp hơn khoảng 19%. Điều này cho thấy tác động sinh lý ngắn hạn của cà phê không nhất thiết sẽ dẫn tới hậu quả xấu dài hạn cho hệ tim mạch. Còn cà phê và bệnh đái tháo đường type 2 thì sao? Đây lại là một trong những lĩnh vực có bằng chứng khá nhất quán. Nhiều nghiên cứu ghi nhận là người uống cà phê thường xuyên có nguy cơ mắc đái tháo đường type 2 thấp hơn. Các nhà khoa học cho rằng nguyên nhân có thể liên quan đến tăng độ nhạy cảm với insulin, giảm stress oxy hóa, giảm viêm mãn tính ở mức độ thấp, tác động có lợi của chlorogenic acid lên chuyển hóa glucose chẳng hạn. Đáng chú ý là ngay cả với cà phê decaf, cái loại mà đã được tách bỏ phần lớn caffeine ra khỏi hạt trước khi đem rang và xay thành bột thì cũng cho thấy xu hướng tương tự trong nhiều nghiên cứu. Đây là bằng chứng gián tiếp cho thấy caffeine không phải yếu tố duy nhất làm nên chuyện trong hạt cà phê. Rồi, nếu hỏi lĩnh vực nào mà cà phê ghi điểm mạnh nhất trong nghiên cứu y học thì rất có thể là gan. Nhiều phân tích gộp ghi nhận cà phê liên quan đến giảm nguy cơ gan nhiễm mỡ, xơ gan, giảm nguy cơ ung thư gan và nguy cơ tử vong do bệnh gan. Đây cũng là một trong những kết quả nhất quán nhất trong y văn về cà phê. Tất nhiên điều đó không có nghĩa là uống cà phê rồi tha hồ uống rượu bia. Gan không có vận hành theo cơ chế bù trừ kiểu đó. Cuối cùng tôi cũng muốn nói về cà phê và bệnh ung thư. Đây là chủ đề dễ câu view nhất. Tiêu đề bài báo thường viết cà phê chống ung thư. Nhưng mà khoa học không nói như vậy. Điều mà các nghiên cứu cho thấy là người uống cà phê có nguy cơ thấp hơn đối với một số loại ung thư như ung thư gan, ung thư nội mạc tử cung và một số ung thư khác. Tuy nhiên, đây chủ yếu vẫn lại là bằng chứng quan sát thôi. Chúng ta chưa thể khẳng định cà phê ngăn ngừa ung thư
Thay vào đó, y học chỉ có thể nói là cà phê có liên quan tới nguy cơ thấp hơn của một số loại ung thư. Đó mới là cách diễn đạt khoa học chính xác. Đến đây thì nhiều người sẽ nghĩ nghiên cứu quan sát cũng được. Rõ ràng cà phê có lợi mà. Chưa chắc à. Trên đời này không có gì là tuyệt đối hết. Bây giờ tôi sẽ nói về tác hại của cà phê. Và mấy cái tác hại này có bằng chứng rất là mạnh mẽ. Đầu tiên, ai cũng nhất trí rằng cà phê nó gây mất ngủ, không cần bàn cãi. Cơ chế là caffeine đối kháng với adenosine, một chất tạo cảm giác buồn ngủ trong não. Nhiều thử nghiệm ngẫu nhiên cho thấy caffeine làm cho đối tượng kéo dài thời gian đi vào giấc ngủ, giảm tổng thời gian ngủ và giảm giấc ngủ sâu. Ba cái nguy cơ tăng theo liều lượng uống cà phê. Cái nữa là ở người nhạy cảm, đặc biệt khi sử dụng trên 400mg caffeine trong thời gian ngắn, có thể xuất hiện lo âu, bồn chồn, rung tai, đánh trống ngực. Điều thú vị là không phải ai phản ứng cũng giống nhau. Có người uống vẫn ngủ ngon, người khác uống nửa ly là thấy tim đập, chân rung rồi. Con người kỳ lạ lắm. Một điều mà ít người biết nữa là các polyphenol trong cà phê có thể làm giảm hấp thu sắt từ thực phẩm và viên sắt bổ sung. Vì vậy, người thiếu máu do thiếu sắt thường được khuyên không uống cà phê sát bữa ăn hoặc là sát giờ uống viên sắt. Cuối cùng là tác hại của cà phê lên thai kỳ. Phụ nữ có thai là nhóm cần phải thận trọng nhất với cà phê. Nghiên cứu gộp năm 2017 ghi nhận tiêu thụ cà phê cao trong thai kỳ liên quan đến nguy cơ sảy thai cao hơn, nguy cơ sinh non và nguy cơ trẻ nhẹ cân cao hơn. Do đó, phụ nữ mang thai thường được khuyến cáo hạn chế caffeine. Rốt cuộc thì cà phê nên uống bao nhiêu thì tốt? Đây là câu hỏi thực tế nhất. Từ các nghiên cứu hiện có, đối với đa số người trưởng thành khỏe mạnh đó, thì tổng lượng caffeine khoảng 400mg mỗi ngày. Hiện được nhiều tổ chức y tế xem là mức tiêu thụ an toàn. Tuy nhiên, phụ nữ mang thai, người có rối loạn lo âu, mất ngủ và một số bệnh tim mạch có thể cần giới hạn thấp hơn đáng kể đó. Thì 400mg caffeine một ngày là bao nhiêu cà phê? Vấn đề là lượng caffeine phụ thuộc vào nhiều thứ bao gồm có loại hạt cà phê, lượng bột cà phê pha bao nhiêu, cách pha như thế nào và thể tích đồ uống là bao nhiêu. Trong đó thì loại hạt cần phân biệt là Arabica, Robusta, Liberica, Excelsa. Đó là loài hoặc là giống cà phê đó. Đại khái thì phổ biến nhất vẫn là hai loại Arabica và Robusta. Thì Arabica đó thì caffeine nó chiếm khoảng 0,8 cho đến 1,5%. Còn Robusta thì caffeine nó chiếm khoảng 1,7 cho tới 3,5%, nó nhiều hơn. Còn nếu chúng ta nghe nói đến espresso, americano, drip coffee, French press, cold brew, cà phê Thổ Nhĩ Kỳ, cà phê phin Việt Nam thì đó chính là phương pháp pha cà phê. Ví dụ như ở Ý đó thì espresso nổi tiếng đó, thì một khẩu phần điển hình của nó là có 30ml espresso thôi. Thì caffeine trung bình trong đó là 60 đến 80mg caffeine. Còn ở Mỹ nổi tiếng với Americano đó thì một khẩu phần Americano ở Mỹ là khoảng 240ml. Thì caffeine trung bình trong đó là 80 cho tới 150mg. Còn nói với cà phê phin của Việt Nam thì mới là trường hợp đặc biệt. Do Việt Nam ta sử dụng nhiều Robusta mà. Robusta khô nó chứa khoảng 2 cho tới 2,7% caffeine theo khối lượng. Ví dụ như phin dùng 20g bột cà phê Robusta thì ta lấy 20g nhân cho trung bình 2,2% thôi. Thì sẽ ra là 440mg caffeine trong đó. Nhưng không phải toàn bộ caffeine sẽ đi vào ly. Người ta chiết ra thường khoảng được 70 đến 90% thôi. Do đó mà một phin 20g Robusta thường cho khoảng 30 đến 400mg caffeine ha. Một ví dụ dễ hiểu hơn, nếu mà phin nhỏ Robusta pha Việt Nam đó là 10g cà phê Robusta thì khoảng 150 cho tới 200mg caffeine. Còn phin vừa thì là 15g Robusta thì khoảng 220 cho đến 300mg caffeine. Phin lớn thì cho là 20g Robusta thì chiếm khoảng 300 đến 400mg caffeine ha. Một số quán pha phin cực đậm, cực mạnh thì là tới 25 cho tới 30g Robusta thì có thể vượt ngưỡng là 450 cho tới 600mg caffeine.
Đó là lý do nhiều bạn Tây sang Việt Nam uống một ly cà phê là ngất ngây với độ mạnh đó và nhớ hoài. Tuy nhiên, bây giờ mới nổi lên gọi là cà phê cold brew. Nhiều người nghĩ cold brew nhẹ hơn phin Việt Nam truyền thống vì uống lạnh mà. Thực tế đôi khi ngược lại à. Do thời gian ngâm kéo dài 12 cho tới 24 giờ, cho nên một ly cold brew có thể chứa 150 cho tới 300 mg caffeine, thậm chí một số loại cô đặc còn cao hơn nữa. Cho nên tùy từng trường hợp mà cold brew đang so kè khốc liệt với phin Việt Nam truyền thống, tùy theo cách pha thôi đó mà. Tóm lại, với góc nhìn khoa học hiện nay thì nếu phải tóm tắt toàn bộ hàng ngàn nghiên cứu về cà phê trong một câu thôi thì có lẽ là câu này: cà phê không phải là thần dược, cũng không phải là chất độc. Đối với đa số người trưởng thành khỏe mạnh thì uống cà phê điều độ có vẻ an toàn và thường liên quan đến nhiều lợi ích sức khỏe hơn là tác hại. Tuy nhiên, khoa học vẫn đang cố gắng trả lời câu hỏi lớn nhất, chính là cà phê tạo ra lợi ích đó hay là những người uống cà phê đơn giản là có lối sống lành mạnh dẫn tới cái lợi ích đó. Thì đây chính là điều làm khoa học thú vị. Nó không chỉ hỏi có đúng không mà còn hỏi chúng ta chắc chắn đến mức nào. Và đôi khi cái câu thứ hai mới là câu hỏi khó nhất. Cảm ơn mọi người đã nghe đến giây phút này và hẹn gặp lại John trong kỳ tới.